quý vị khách quý đang có mặt tại buổi lễ ra mắt tủ điện Prisma iPM của công ty Đạt Vĩnh Tiến ngày hôm nay. Lần đầu tiên cho phép Liên Thảo xin được thay mặt cho công ty Đạt Vĩnh Tiến xin được gửi đến tất cả quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn và lời chào nồng nhiệt. Đạt Vĩnh Tiến luôn luôn tự hào là công ty hàng đầu trong lĩnh vực sản xuất tủ điện và thang máng cáp, hệ thống ống gió, miệng gió, van gió trong và ngoài nước. Chúng tôi mang đến cho khách hàng sự hài lòng tối đa bằng các sản phẩm chất lượng cao, đúng tiến độ với giá thành hợp lý nhất. Cùng với đó là sự phát triển của thương hiệu, sự ổn định về năng lực sản xuất và chất lượng của sản phẩm. Đạt Vĩnh Tiến hân hạnh được tập đoàn Schneider Electric chuyển giao công nghệ sản xuất tủ điện Prisma iPM. Và trong sự kiện ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính ngay sau đây. Đầu tiên, chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị nghi thức chuyển giao công nghệ chính thức và ra mắt tủ điện Prisma iPM của công ty Đạt Vĩnh Tiến. Thứ hai sẽ là giới thiệu ưu điểm vượt trội của tủ điện Prisma iPM. Thứ ba sẽ là giới thiệu tiêu chuẩn quốc tế để sản xuất tủ điện Prisma iPM. Thứ tư sẽ là quy trình sản xuất tủ điện Prisma iPM. Và có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay, chúng tôi rất vinh dự được đón tiếp sự hiện diện đầy quý báu của quý vị khách quý. Về phía đại diện công ty Đạt Vĩnh Tiến, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu sự hiện diện của ông Nguyễn Trần Thanh Long, Tổng Giám đốc công ty Đạt Vĩnh Tiến. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu sự hiện diện của ông Lê Văn Ân, Giám đốc nhà máy công ty Đạt Vĩnh Tiến. Xin được giới thiệu sự hiện diện của ông Lê Duy Lam, Giám đốc kinh doanh công ty Đạt Vĩnh Tiến. Chúng tôi xin được giới thiệu sự hiện diện của ông Võ Văn Hải, trưởng chi nhánh văn phòng Đà Nẵng công ty Đạt Vĩnh Tiến. Và sự hiện diện của bà Nguyễn Thị Thu Hằng, trưởng chi nhánh văn phòng Hà Nội. Về phía khách mời đến từ công ty Schneider Electric, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu I would like to introduce Mr. Yoon Young Kim, Country President Schneider Electric Việt Nam, Myanmar, Cambodia, Tổng Giám đốc Schneider Electric Việt Nam, Myanmar và Campuchia. Xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của ông Sử Ngọc Danh, Vice President Cluster of Việt Nam, Myanmar, Cambodia, Xin được giới thiệu sự hiện diện của bà Nguyễn Thị Thanh Trúc, Product Manager Prisma iPM, Schneider Electric Việt Nam, Giám đốc dự án chuyển giao công nghệ sản xuất Prisma iPM. Và ngoài ra, chúng tôi cũng rất vinh dự được giới thiệu đến quý vị khách quý đến từ Schneider Electric khu vực. I would like to introduce Mr. Aditya, Associate General Manager Product Division, Energy Management Business, Giám đốc khách hàng dự án Schneider Electric Bangkok. I would like to introduce Mr. Nick Zhu, ED Critical Application Business Developer, Power Protect Division, Energy Management. And I also would like to introduce Mr. Dusha Panchan, Associate General Manager, Industrialization India, Energy Management. Và cùng với đó là sự hiện diện của các nhân viên Đạt Vĩnh Tiến cũng có mặt trong khán phòng này. Họ sẵn sàng hỗ trợ quý vị trong suốt thời gian diễn ra chương trình. Và ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để cùng chào đón tất cả quý vị đại biểu và hơn 150 vị khách mời chúng ta có mặt trong sự kiện ngày hôm nay. Với rất là nồng nhiệt chào tất cả quý vị ạ. Kính thưa quý vị, và ngay bây giờ
để mở đầu buổi lễ ra mắt sản phẩm của chúng tôi ngày hôm nay. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu ông Nguyễn Trần Thanh Long, Tổng Giám đốc Công ty Đạt Vĩnh Tiến sẽ có đôi lời phát biểu khai mạc. Một tràng tay thật lớn để cùng chào đón ông Nguyễn Trần Thanh Long. Kính thưa quý đối tác Schneider Electric, các vị khách quý cùng toàn thể cán bộ công nhân viên Đạt Vĩnh Tiến. Lời đầu tiên, tôi xin gửi lời tri ân chân thành đến tất cả quý vị vì sự hiện diện ngày hôm nay. Ngày hôm nay, chúng tôi, công ty Đạt Vĩnh Tiến, chính thức ra mắt sản phẩm tủ điện hạ thế Prisma iPM được sản xuất theo tiêu chuẩn của tập đoàn toàn cầu Schneider Electric. Đây chính là một bước son, một cột mốc đầy hứa hẹn trong quá trình hơn 10 năm hợp tác thành công và phát triển song phương giữa hai công ty Đạt Vĩnh Tiến và Schneider Electric. Và đó cũng là một cơ sở để Đạt Vĩnh Tiến là một trong những nhà cung cấp tủ điện hàng đầu Việt Nam cũng như Đông Nam Á trong tương lai. Tủ điện Prisma iPM với chất lượng vượt trội theo tiêu chuẩn quốc tế được Ủy ban Kỹ thuật điện thế giới đã đem đến sự an toàn, vận hành liên tục và tiết kiệm năng lượng trong quá trình vận hành. Xin kính thưa quý vị, như quý vị đã biết, Đạt Vĩnh Tiến là một trong những doanh nghiệp đầu tiên của Việt Nam đạt được giấy chứng nhận Full Tie Test 6003B dòng cắt lên tới 100K IP43 Form 4B vào tháng 11 năm rồi. Đồng thời, Đạt Vĩnh Tiến cũng là đối tác chiến lược của rất là nhiều tập đoàn thiết bị hàng đầu thế giới, trong đó có Schneider Electric. Đó chính là những cơ sở để những chủ đầu tư tin tưởng và giao cho Đạt Vĩnh Tiến triển khai những siêu dự án, những khu phức hợp, những tòa nhà văn phòng, những cao ốc văn phòng và những khu căn hộ cao cấp, những khu nghỉ dưỡng 5 sao và các bệnh viện, nhà máy lớn trải dài trên khắp đất nước Việt Nam. Một lần nữa, tôi xin chân thành gửi lời cảm ơn đến quý vị, những người đã dành thời gian quý báu của quý vị đến ngày hôm nay để ghi nhận và ra mắt những cái sản phẩm trong tủ điện Prisma iPM của tập đoàn Schneider Electric. Và một lần nữa xin chúc quý khách dồi dào sức khỏe, thành công, hạnh phúc. Xin chúc quý khách có một buổi tối vui vẻ, ngon miệng. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin được cảm ơn ông và xin mời các bạn gọi. Kính thưa quý vị, và chúng tôi hy vọng rằng là buổi lễ ngày hôm nay cũng là cơ hội để chúng tôi mang đến cho tất cả quý vị những cái thông tin thú vị về quá trình sản xuất tủ điện Prisma iPM. Và với phần khai mạc vừa rồi của ông Nguyễn Trần Thanh Long cũng đã chính thức khai mạc cho buổi lễ ra mắt tủ điện Prisma iPM của công ty Đạt Vĩnh Tiến. Và ngay sau đây sẽ là giây phút mà tất cả chúng ta mong chờ nhất. Đó chính là nghi thức chuyển giao công nghệ chính thức và ra mắt tủ điện Prisma IPM. Chúng tôi xin trân trọng kính mời lên sân khấu đại diện của công ty Schneider Electric, ông Sử Ngọc Danh sẽ cùng bước lên sân khấu. Và chúng tôi cũng xin được mời lên sân khấu đại diện của công ty Đạt Vĩnh Tiến, ông Nguyễn Trần Thanh Long sẽ cùng bước lên để thực hiện nghi thức chuyển giao công nghệ sản xuất tủ điện Prisma iPM. Vâng, và kính thưa hai vị đại biểu thân mến, sau khi liên thảo đếm 1, 2, 3 thì xin được mời hai vị chúng ta sẽ đặt tay lên quả cầu ạ.
Và mọi người ơi, chúng ta hãy cùng nhau đếm ngược nhé. 1, 2, 3. Và kính thưa quý vị, tiếp theo để chứng minh cho sự chuyển giao công nghệ sản xuất từ điện Prisma iPM, chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Sử Ngọc Danh, đại diện của Schneider Electric sẽ trao giấy chứng nhận cho ông Nguyễn Trần Thanh Long, đại diện công ty Đạt Vĩnh Tiến. Chúng ta hãy cùng nhau dành một tràng tay thật nồng nhiệt để chúc mừng cho thành công của Đạt Vĩnh Tiến đã chính thức được chuyển giao công nghệ sản xuất từ điện Prisma iPM. Lúc này đây thì chắc chắn là sau khi mà chúng ta vừa được chứng kiến giây phút chuyển giao công nghệ thì ông cũng sẽ có rất là nhiều điều muốn chia sẻ, cảm xúc cũng như là đôi lời phát biểu của mình gửi đến tất cả quý vị khách quý ạ. Xin mời ông. Kính thưa quý vị, kính thưa Đạt Vĩnh Tiến, giây phút này rất là hân hoan. Tôi xin chúc mừng cho Đạt Vĩnh Tiến. Xin cảm ơn Đạt Vĩnh Tiến đã đồng hành và phát triển cùng Schneider trong thời gian qua. Tôi xin chúc cho Đạt Vĩnh Tiến sẽ nhanh chóng có những cái đơn hàng Prisma iPM đầu tiên và tiếp tục có những thành công trong chặng đường tiếp theo của quý vị. Xin cảm ơn. Vâng, xin chân thành cảm ơn những lời chúc mừng của ông Sử Ngọc Danh. Vâng, kính thưa quý vị, vừa rồi thì chúng ta cũng đã được cùng nhau chứng kiến giây phút trọng đại nhất của buổi lễ ngày hôm nay. Và sau đây, chúng tôi xin được trân trọng kính mời Mr. Aditya, Associate General Manager, Power Product Division Energy Management Business, Giám đốc ngành hàng dự án Schneider Electric, đại diện của Schneider Electric sẽ cùng bước lên sân khấu để trình bày về những ưu điểm vượt trội của tổ Prisma iPM. Chúng ta hãy cùng nhau dành một tràng tay thật nồng nhiệt để cùng chào đón ông Aditya. Very good evening to ladies and gentlemen, and thank you for being here for the launch of Prisma iPM with TVT. I am Aditya Bava from Bangalore, India. I will take you through the Prisma iPM key features of this offer, and I'll let you ask some questions if you have after the presentation. Thank you. Thì Mr. Aditya sẽ trình bày về những cái ưu điểm của tủ Prisma. Thì sau cái phần present này, nếu khách mình có câu hỏi thì mình sẽ đặt câu hỏi sau. Prisma started in 1982 with Europe as a kit offer, and it's been more than 35 years since its existence. We have Prisma IPM been evolved in 2010. It was Prisma Plus when it was launched in Europe, and since then we have Prisma IPM in Asia market. Thì Prisma IPM thì được đưa ra thị trường ở châu Âu vào năm 1982, và như quý vị thấy là đã trên gần 36 năm rồi. Và năm 2010 thì tủ Prisma IPM đã được đưa ra cho thị trường châu Á Thái Bình Dương.
We have sold almost 4 million enclosures of Prisma all over the world, and we continue to sell almost 80,000 enclosures plus in the whole world as of today. Như quý vị thấy là hiện tại thì tủ Prisma đã bán được hơn là 4 triệu tủ và đã hơn hàng ngàn tủ trong năm 2019 này. So Prisma IPM is a switchboard offer dedicated to the buildings market. The different segments that we target with Prisma IPM are data and telecom, retail, hospitality, industrial buildings, office, which I call as office and commercial buildings, healthcare, and we can also have the application in sports stadiums. We have different applications of it in power distribution, in lighting, lifts and HVAC systems. Thì tủ Prisma IPM là cái tủ là được đưa chủ yếu vào thị trường building. Thì quý vị thấy là những cái mảng mà tủ có thể cấp như là data, telecom, retail, bệnh viện, đúng không ạ? Hoặc quý vị sẽ thấy như cái tủ, như có những tủ Prisma chuyên dành cho như trong phân phối điện nè, cho chiếu sáng, cho những thang máy hoặc cũng như là hệ thống HVAC. Some overview about the offer. We have two different enclosure systems in Prisma IPM. One is System L, which is the wall-mounted offer. It is available up to 630 amperes. And we have the floor-standing switchboard, which is available up to 4,000 amperes. We have different features in terms of IP protection, in terms of IK protection, in terms of the form, and also in terms of its height. We have different variants to it. We have tested this offer with the devices inside, which is MCCB, ACB, MCB. We have different access provided according to the customer application, whether it is front access or whether it is rear access. Thì tủ Prisma thì đến ở thị trường của châu Á Thái Bình Dương mình nó sẽ có hai loại là System L và System M. Quý vị sẽ thấy là System L còn gọi là wall mounted và System M là floor standing. Thì đối với wall mounted thì đến là 630A và System M là 4000A và nó có sẽ những chủng loại AB khác nhau, AK khác nhau, những độ cao khác nhau và trong tủ điện đã được test những thiết bị như là từ ACB, MCCB, MDCB và cũng như về cái cách mà tiếp cận tủ đối với người sử dụng thì nó sẽ có hai loại là phía trước hoặc là phía sau. Some of the key value propositions and one of the basic value proposition of Prisma IPM is its IEC 61439 certification, which ensures reliability, safety and continuity of power for your installation, for your asset. When we talk about safety, we have certified solution as I said. We have protection up to form 4B. In terms of robustness, it is tested for seismic up to 2G. In terms of, we have dedicated solutions for healthcare application, specific for OT panels, OT operation theater application. We have a dedicated cubicle for that. And now that Schneider Electric is also promoting too much into digital energy, digital solutions, we have Prisma IPM Smart Panel, which is EcoStructure ready. Thì quý vị sẽ thấy là đối với những cái ưu điểm của Prisma thì những cái ưu điểm này lại đảm bảo cái tủ Prisma vừa an toàn, tin cậy và luôn cấp điện liên tục. Thì về an toàn thì quý vị thấy là tủ Prisma là đã được chứng nhận theo IEC 61439 cũng như là các dạng IP và form 4B. Và về quý vị sẽ thấy là về độ cứng thì tủ Prisma là chịu được động đất lên đến cấp độ 2G. Thì cấp độ 2G này quý vị sẽ thấy là nó sẽ tương đương lên đến là 9 độ Richter và cũng như là cấu trúc là dày 2mm. Thì ngoài ra tủ Prisma còn có một cái ứng dụng rất là chuyên dụng nữa, quý vị sẽ thấy đó là dành cho tủ OT. Tủ OT mình còn gọi là Operating Theater đấy ạ, gọi là tủ trong phòng mổ. Và hiện tại thì trên xu hướng về số thì tủ Prisma là có thể làm được tủ Smart Panel. Thì quý vị sẽ thấy là xu hướng của Schneider là đang phát triển là Eco Ready, có nghĩa là Eco Structure nhưng mà là Eco Ready for everywhere. Some of the benefits of having IEC 61439 certified solutions.
We have a completely documented list of mechanical and electrical performance levels for all the ratings from up to 4,000 amperes. We have ensured that your installation is absolutely reliable. The design parameters have been made accordingly that it matches your requirements. When we talk about protection of the personnel and of the installation, we have taken care about the same in our system according to the different forms of separation, the sizing of the different electrical distribution within the panel. The calculations have been made according to the safety margins that have to be taken, whether it is temperature rise, whether it is short circuit, all that has been taken into consideration, and the same has been tested in international laboratories. Thì cái ưu điểm của tiêu chuẩn IEC 61439 thì đối với tủ Prisma là chúng tôi sẽ cấp cho khách hàng tất cả những tài liệu liên quan về vừa cơ khí và về điện luôn, những cái đặc tính cơ khí và điện sử dụng trong tủ điện cũng như là Talk about robustness. Like I mentioned before, Prisma iPM is tested for 2G applications. It ensures that service continuity in the event of an earthquake up to the level of 2G. And we have reinforcements within the switchboard which ensure that it attains this performance. Thì nói về độ cứng của tủ thì quý vị thấy là tủ Prisma được test theo động đất, cái nhiệt động đất là 2G, đúng không ạ? Đảm bảo là cái tủ rất là an toàn, trong trường hợp có động đất thì tủ vẫn liên tục hoạt động được. Another parameter when we talk about robustness is the strength of the sheet metal. One of the aspects that we have ensured is the 2 mm thickness of the frame, which I believe is a very common requirement in the country. Secondly, we have tested it for IK10, meaning when you drop a weight of on the glass also for up to an energy level of 20 joules, there is no impact on the switchboard, on the sheet metal part. So it is not only on the metal but also on the glass that this IK10 test has been performed. Thì một cái tiêu chuẩn để đảm bảo độ cứng của tủ nữa thì ví dụ như là ở một số quý vị thấy như ở địa phương thì người ta sẽ nói về cái độ cứng, nói về cái độ dày của cái phần kim loại thì 2 mm đó là một trong những cái yêu cầu đối với một số nước. Ngoài ra thì cái tủ Schneider Prisma đã đảm bảo được độ dày của vỏ tủ là 2 mm rồi, còn test thêm cái phần là IK10 nữa. IK10 nó tương đương với quý vị thả một quả cầu xuống với trọng lượng quy định thì nó tương đương với một năng lượng là 20 joule. Và cái lực này á, khi mà người ta test không chỉ là trên bề mặt kim loại mà còn trên cái cửa tủ điện bằng kiếng như quý vị nhìn thấy ở ngoài tủ mình để ở phía ngoài. Và nó đảm bảo là khi cái lực mà cái năng lượng mà 20 joule này thả lên những cái thiết bị kim loại cũng như kiếng thì nó sẽ không làm ảnh hưởng tới chất lượng của vỏ tủ điện. Another new feature about Prisma iPM is the reduced footprint. And when I talk about reduced footprint is up to 1600 amperes of ACB. We can fit it in 400 mm of width, which is a very, very optimized solution compared to, I would say, our competitions also. Thì quý vị thấy là một trong những cái giải pháp rất là cạnh tranh của tủ Prisma nữa là quý vị có thể lắp được cái máy cắt không khí lên đến 1600 A trong cái tủ có độ rộng chỉ là 400 mm. Và đây that Prisma iPM is now a smart panel. It is EcoStructure ready. We have all the digital devices integrated into the system. So if you have any requirement on digitization, on connectivity, Prisma iPM is a ready solution for you. Và quý vị thấy là Prisma iPM là một trong những giải pháp về Eco Ready của Schneider. Thì quý vị thấy là tất cả thiết bị lắp trong tủ Schneider có thể là truyền thông được, có thể kết nối. Thì đây là một giải pháp về tủ Smart Panel. Another important aspect of Prisma iPM is the dedicated healthcare solution, which I mentioned as the operating theatre solution. It is a standalone cubicle meant specifically for the operation theatre application. It's been tested as per 60364. It's a secured and tested architecture.
Và đây là một trong những cái ứng dụng đặc biệt của tủ Prisma là tủ dùng cho trong phòng mổ. Thì thực sự là cái tủ này vừa trong phòng mổ, phòng hồi sức nói gì. Chị sẽ thấy là nó được test theo tiêu chuẩn là IC60364. Và đây là một cái tủ chuyên dụng cho phòng mổ và cũng như là phòng hồi sức. Another new addition to the feature of Prisma iPM is the Green Premium tag, which means whatever the product, whatever the components that have been used to build the assembly, build the offer, are absolutely using green products. There is absolutely no impact on the environment. We have certified this as a Green Premium product from Schneider Electric. Quý vị thấy là tủ Prisma là cũng đạt được cái Green Premium, và cái này quý vị thấy là tất cả những thiết bị cũng như là các thành phần mà sử dụng trong tủ điện Prisma cũng như các thiết bị dùng bên trong là không chứa những vật liệu ảnh hưởng đến với môi trường. So I ask you to join us in this journey of Prisma IPM, and I would request all our esteemed customers to please use it, please prescribe it for your projects and make it a big success. Thank you. Và Mr. Aditya thì rất mong là quý vị sẽ bắt đầu một cuộc hành trình bằng cách là sử dụng tủ Prisma cũng như là specify tủ Prisma vào trong các dự án của mình.
I'll take a few more minutes of yours to explain you about the key highlights about IEC 61439 standard, which is very important and it has a great value attached to Prisma iPM product that we are launching today. Và tiếp tục thì Mr. Aditya sẽ nói về một số những điểm chính về tiêu chuẩn IEC 61439 ạ. Tại vì đây là một tiêu chuẩn mà tủ điện Prisma iPM đã được kiểm tra và chứng nhận. Why a new standard? Why was it changed from 60439 to 61439? 80% of the worldwide assemblies that we saw were not respecting the standard. There was a lot of confusion between partially type tested, totally type tested assemblies. There was a lot of ambiguity. Therefore, IEC in 2009 came up with a new standard which completely cleared the ambiguity between PTTA and TTA assemblies. Tại vì quý vị sẽ thấy là tại sao có tiêu chuẩn mới, thì do tiêu chuẩn cũ là IEC 60439 á, khi mà tiêu chuẩn này đưa ra thì hơn 80% các tủ điện trên toàn thế giới người ta sử dụng không có đúng theo tiêu chuẩn này, và mọi người khi sử dụng thì họ rất là confused giữa hai cái phần là gọi là partial type test và full type test. Thì năm 2009 thì tiêu chuẩn mới IEC 61439 ra đời. Tiêu chuẩn này nó sẽ góp phần hạn chế được những lăn tăn của quý khách không hiểu là thế nào gọi là partial type test hay là những tủ đã được kiểm tra chứng nhận. So we move over from the concept of TTA and PTTA to verified assemblies. Earlier we had 7 type tests, 3 routine tests in TTA. PTTA had some 3 routine tests, not very clear. So IEC has now mandated very, very clearly what we are going to test as per the new IEC 61439, which is 12 type tests and 10 routine tests. Quý vị thấy là khái niệm mà tủ type test hoặc là tủ partial type test là không còn nữa, và chỉ còn gọi là tủ điện đã được kiểm tra thôi. Và đối với tiêu chuẩn cũ thì đối với tủ mà TTA là nó sẽ có 7 cái test điển hình và 3 cái routine test. Và đối với mà partial type test thì quý vị sẽ thấy là nó nói là sẽ dùng 3 cái routine test và sẽ sử dụng thêm một số test điển hình nữa, mà nó nói là do some thì nó không rất là rõ ràng. Thì đối với tiêu chuẩn mới thì nó sẽ làm tổng cộng là 12 cái type test và 10 routine test. What are the main goals of IEC 61439? It is to ensure safety and power reliability. I think this is what our customers as you have ensured in your design for your customers. And this is exactly what we want to bring as a value in Prisma iPM. This is what we have tested it for as per 61439. Thì quý vị thấy là mục đích chính của tiêu chuẩn IEC 61439 là để đảm bảo là an toàn và tính liên tục cung cấp điện. Thì hai cái tiêu chuẩn này cũng là những cái mong muốn và cũng như yêu cầu mà đối với khách hàng khi sử dụng một cái tủ điện nào đó. Thì đối với tủ Prisma iPM khi là được kiểm tra chứng nhận theo IEC 61439 thì sẽ đảm bảo được tính an toàn cũng như là liên tục trong băng điện. I would just ask you to glance through these 10 verification routine tests, which are very, very important today. And I would like you to emphasize these when you go to your panel builder, when you go to any of your suppliers. Ask them that have you done all these 10 tests before really getting it delivered to your facility. Đây là cái routine test mà có thể là một số mình thì ưa dùng là kêu là test xuất xưởng đó. Thì đối với test xuất xưởng sẽ có 10 hạng mục như vậy. Thì ông Aditya muốn nhấn mạnh là khi khách hàng mình nhận một cái tủ điện của một cái nhà làm tủ nào đó thì nên yêu cầu là nhà làm tủ phải cấp cho mình đủ 10 cái hạng mục routine test này trước khi mà xuất xưởng hay không. I would not like to go through all the 12 tests, but just to highlight some of the very few critical ones also, apart from temperaturized, short circuit, IP, which probably are the 3 main tests which you look at. But there are some of the important tests, and which is what I would like you to put an emphasis on and share the value of it. This is what has been given in IEC 61439. The test of severity resistance to corrosion. Now, Prisma iPM, the sheet metal parts have been tested for 8 cycles, 24 hours each for salt spray tests. And the results are very much clearly seen over here.
This is something which is acceptable, which has no iron oxide on that, no rusting, whereas the other one is clearly available on the other side, which is absolutely not acceptable. Thì ông nói là trong tiêu chuẩn IC thì nó có rất là nhiều hạng mục, thì ông sẽ không đi hết, ông chỉ đi vào một số cái critical hạng mục mà kiểm tra thôi. Tại vì ví dụ như quý vị mình ai cũng quan tâm tới cái phần là kiểm tra độ tăng nhiệt độ, kiểm tra chiều dòng ngắn mạch định mức, đúng không ạ? Kiểm tra IP của tủ điện, đó là 3 cái điều kiện thì đương nhiên là hình như là tất cả khách hàng mình nào cũng quan tâm hết rồi. Nhưng mà trong IC 61429 còn có một số hạng mục rất là quan trọng nữa mà khách hàng mình lại không để ý. Thì ví dụ như cái phần thứ nhất là kiểm tra chống ăn mòn. Thì quý vị thấy tủ Prisma là kiểm tra cái phần này, cái mục 10.2 đấy ạ. Tức là kiểm tra chống ăn mòn thì đối với tủ Prisma mình kiểm tra tổng cộng là 8 chu kỳ trong vòng 24 giờ. Thì quý vị sẽ thấy nếu mà cái tủ mà đạt chuẩn thì nó sẽ nằm bên hình bên trái, đúng không ạ? Và bên phải của mình là nó sẽ bị oxy hóa, là cái phần kim loại này là cái phần kim loại không đạt trong cái việc mà kiểm tra chống ăn mòn. When we talk about insulating materials, the busbar support, one of a very, very key element in a switchboard. Now, as per IEC, we have to test all these insulating materials, and it is subjected to a test which is called glow wire test. It is subjected to a temperature of 960 degrees, and still it should not catch fire. Prisma iPM busbar supports which go inside the panel have been tested and cleared by these tests. Và một trong những cái phần quan trọng nữa là kiểm tra đặc tính của vật liệu cách điện. Thì quý vị thấy là trong tủ điện, cái phần mà giá đỡ thân cái này ở busbar support là một trong những cái yếu tố rất là quan trọng đối với đặc tính chất lượng của tủ điện. Thì đối với tủ Prisma IPM, cái phần mà giá đỡ thân cái này đã được kiểm tra theo cái gọi là kiểm tra gọi là glow wire đấy ạ. Thì cái glow wire này là đốt nóng ở 960 độ C và nó sẽ không có phát sinh hỏa hoạn và không có cháy, nên là cái chất lượng của busbar support sử dụng trong tủ Prisma IPM rất là an toàn. Another important clause which IEC talks about is incorporation of switching devices and components. It's very important when we go for testing, the devices that we sell as Schneider Electric are tested within the panel. And this is what the next 3 clauses talk about. We have tested our devices inside the panel in an operating condition, meaning that the current has passed through them, they have the temperaturized results have been achieved after the load has been connected to all these devices. So the next 3, 10.6, 10.7 and 10.8 clause of IEC are very, very important. And this is what has been cleared within Prisma IPM. Dạ, thì quý vị sẽ thấy cái hạng mục nữa là 10.6, 7.8 là rất quan trọng trong IC 61429. Mà mình nghĩ là khách hàng bên đây nếu mà có đọc một số tiêu chuẩn của một số nhà cung cấp á, họ có ưa để là 6, 7, 8 là không test do không yêu cầu. Thực chất là cái này là IC 61429 người ta yêu cầu mình phải test, tại nếu không có thì người ta không có để vào, đúng không ạ? Thì quý vị thấy đây là kiểm tra giữa thiết bị và các thành phần. Và khi kiểm tra cái này là đảm bảo là thiết bị của mình phải đang dẫn điện, chứ là đang operating, đúng không ạ? Và khi đó là nó sẽ có phát sinh độ tăng nhiệt độ. Và những cái thông số này phải được liệt kê trong cái tài liệu kỹ thuật để đảm bảo là khi khách hàng sử dụng là nó sẽ là mình đã được tiên lượng trước tất cả những tình huống có thể xảy ra trong khi sử dụng tủ điện. The next one which I mentioned is 10.7. It's again for the internal electrical circuits and connections. You see the connections between the ACB or the MCCB connected with the bus bars, vertical bus bars or the horizontal bus bars. These have all been verified by ASIFA, which is the third party certifying agency by design rules. Quý vị thấy đây là kiểm tra sự kết nối giữa các mạch điện trong tủ điện. Ví dụ nhìn thấy đây là giữa cái thanh cái ngang cũng như thanh cái dọc, đấu nối giữa máy cắt không khí và MCCB. Và những cái phần test này thì đối với tủ Prisma IPM đã được cái tổ chức độc lập là ASIFA kiểm tra và chứng nhận. Not only the internal electrical distribution conductors, but also the connections which are connected to the cables of the customer. Those connections which are coming from the device have also been verified by ASIFA.
Và không những các đấu nối trong tủ điện mà các đấu nối ra ngoài tủ điện cũng phải được kiểm tra. Ví dụ thấy giống như là kiểm tra giữa đầu nối ra cáp khi sử dụng ra phía ngoại tải, và tất cả thông số này phải được kiểm tra bởi được tổ chức độc lập, thì Prisma là được ACEFA đã kiểm tra. Coming to the temperaturized test, something which is very important and seen during the test procedure is, or when we go to some local manufacturers, some things which are missed is they do the test on the edge bus bar, but the loads are not connected. This is what, when we did the test with IEC 61439 and ACEFA as a third certifying agency, we ensured that all the loads are connected, all the parameters are checked at each and every connection point, including the edge to V bus bar links, the outgoing terminals, the vertical bus bar, and the outgoing terminals of the outgoing circuits of the MCCBs also. Thì một cái điều kiện mà muốn nhắc lại cái vụ mà kiểm tra độ tăng nhiệt độ, thì đối với kiểm tra độ tăng nhiệt độ đây là một cái hạng mục rất quan trọng. Thì khi mà kiểm tra cái này thì người ta nói là đối với một số nhà làm tủ thì khi họ kiểm tra là họ lại offload, có nghĩa là cái tải đầu ra đó, cái phần feeder họ không có cho mang tải, thì khi đó độ tăng nhiệt độ nó không chính xác. Đối với IC cái hạng mục này khi người ta kiểm tra, thì quý vị đọc kỹ cái phần mà test report sẽ thấy là bắt buộc phải là đang mang tải, thì cái đó mang tải thì nó mới phát sinh được cái nhiệt giữa cái phần bus bar nằm ngang cũng như thanh cái ngang cũng như thanh cái dọc. One of the last tests, which is again very important, is the mechanical operations test. IEC certifies that 200 operating cycles have to be performed. This is very, very critical to ensure the robustness, the operating performance of the switchboard, and this has been performed by the lab and the certifying body on IPM. Và một trong những phần quan trọng của tiêu chuẩn IC là phần kiểm tra phần cơ khí. Thì đối với IC 61439 thì thấy là người ta yêu cầu tổng cộng là tới 200 chu kỳ đóng mở cái tủ điện, và để đảm bảo là khi mình vượt qua này, để đảm bảo là cái tủ của mình đảm bảo được cái độ cứng và tin cậy. So, certificate of conformity. This is the certificate which has been issued by ACEFA to Schneider Electric for the off Prisma IPM. And the difference between the two, functional system fully certified and a system partially certified, is the same, that it requires a certification body to do it. It is not given by an independent lab or an agency testing the switchboard. It is given by a third party who is independent from Schneider Electric, who is independent from the laboratory, and who does all the verification of the design before issuing that certificate. Whereas for a system partially tested, these kind of certificates are not available and not given by any third party. Because by giving the third party certificate, it ensures the trust, the neutrality of the performance, the neutrality of the tests which have been performed on the switchboard. Thì cái này là ông chỉ cho quý vị phân biệt giữa là cái chứng chỉ và cái biên bản kiểm tra. Thì mình nói thêm một cái này, nó ngoài cái ông nói thôi, nó giống như là quý vị sẽ có là cái chứng chỉ tốt nghiệp đại học và cái bảng điểm vậy. Thì cái test report nó giống như bảng điểm. Quý vị chưa tốt nghiệp đại học thì quý vị sẽ tới xin trường đại học cho xin bảng điểm được, nhưng mà quý vị sẽ không nhận được cái bằng tốt nghiệp, đúng không ạ? Thì bằng tốt nghiệp nó giống như là certificate of conformity, còn cái test report này nó sẽ giống như cái bảng điểm của mình. Thì ông nói là trong cái phần mà chứng chỉ thì quý vị sẽ thấy là nó sẽ được issue bởi một cái third party độc lập. Họ sẽ kiểm tra tại cái tổ chức của họ và họ sẽ cung cấp cái chứng chỉ cho mình. Còn đối với cái test report thì khi đó là nó chỉ là làm giống như là anh cần test cái hạng mục này, test hạng mục kia, pass rồi thì tôi cấp cho anh, nhưng mà anh không được chứng chỉ, cho nên sẽ thấy là một số cái phần kiểm tra nó không có đủ, cho nên là họ không cấp cho anh được cái chứng chỉ full luôn. So just to conclude what we have just gone through, so IEC standard provides more electrical safety and ensures power availability. It ensures the elimination of ambiguity between TTA and PTTTA concepts. There are clear roles and responsibilities defined by the IEC for original equipment suppliers or manufacturer and the assembly manufacturer.
There are 12 verification tests and 10 routine tests instead of 7 and 3 respectively. And Schneider Electric is very well in position to ensure the compliance to the standard with Prisma iPM offer. Thank you. Thì để kết lại cái phần trình bày IC61439 này thì ổng sẽ ấy là slide tại em không nhớ. Thì ổng có kết luận như này. Thứ nhất là tiêu chuẩn IC61439 thì nó sẽ đảm bảo được thứ nhất là an toàn và điện liên tục. Thứ hai nữa sẽ hạn chế được cái khái niệm là tủ partial tie test và full tie test. Và cũng như là làm trong tiêu chuẩn IC nó định nghĩa rất là rõ ràng về vai trò và trách nhiệm của nhà sản xuất cũng như nhà lắp ráp tủ điện. Và như nãy mình có nói là nó sẽ kiểm tra 12 cái test kiểm tra và 10 routine test thay vì 7 và 3 như là tiêu chuẩn cũ. Và Schneider Electric là một trong những cái hãng thì đảm bảo là rất tự hào là một trong những hãng là khi sản xuất tủ điện là mình tuân thủ rất là nghiêm ngặt theo tiêu chuẩn IC61439. Xin cảm ơn. Thank you, Mr. Abhinav, for such a wonderful speech. Kính thưa quý vị, vừa rồi thì chúng ta đã được lắng nghe ông Aditya chia sẻ về những ưu điểm vượt trội của Prisma iPM và chuẩn hóa theo tiêu chuẩn IEC 61439. Và ngay sau đây, tiếp tục chương trình, chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu phụ trách sản phẩm Prisma iPM của công ty Đạt Vĩnh Tiến, ông Trương Quốc Hiệp sẽ trình bày chi tiết hơn về quy trình sản xuất thực hiện Prisma iPM. Một tràng pháo tay thật lớn và cùng chào đón ông Trương Quốc Hiệp. Xin được gửi lời chào đến toàn bộ quý vị quan khách đã có mặt trong cái buổi lễ ra mắt của Prisma ngày hôm nay. Thì như từ đầu buổi đến giờ thì mọi người cũng đã được Schneider, chị Trúc và Mr. Aditya đã hỗ trợ cung cấp một số thông tin chung về sản phẩm Prisma, thông tin về những cái điểm nổi trội và cái tiêu chuẩn 614 và 61439. Thì tiếp theo đây chúng ta sẽ cùng xem qua một đoạn video về cái quy trình sản xuất tủ Prisma của Đạt Vĩnh Tiến. Đây là cái thành quả 6 tháng nỗ lực của tập thể Đạt Vĩnh Tiến và cũng là cái tiền đề để Đạt Vĩnh Tiến xây dựng thương hiệu của mình vươn ra tầm khu vực. Và xin mời đội kỹ thuật ạ. Được thành lập vào năm 2005, công ty trách nhiệm hữu hạn Đạt Vĩnh Tiến đang dần khẳng định là thương hiệu hàng đầu trong lĩnh vực sản xuất tủ bán điện, thang bán cáp và hệ thống ống gió. Tủ điện của Đạt Vĩnh Tiến đạt chất lượng quốc tế với chứng chỉ đầu tiên là Thai Test Asta vào năm 2012 và gần nhất là chứng chỉ Full Thai Test Kema 6300A, 100kA, Form 4B, IP43 vào năm 2018. Cùng với sự phát triển của thương hiệu, sự ổn định về năng lực sản xuất và chất lượng của sản phẩm, Đạt Vĩnh Tiến đã được tập đoàn Schneider Electric khảo sát, đánh giá và chuyển giao công nghệ sản xuất tủ điện Prisma iPM. Bắt đầu vào tháng 11 năm 2018, Đạt Vĩnh Tiến đã ký biên bản ghi nhớ về việc chuyển giao công nghệ sản xuất tủ điện Prisma iPM Full Thai Test để đảm bảo quy trình sản xuất tủ theo đúng tiêu chuẩn quốc tế IEC và các yêu cầu của hãng Schneider Electric. Đạt Vĩnh Tiến đã tăng cường đầu tư vào thiết bị và quy trình sản xuất với các bước như sau. Bước 1. Nhận hợp đồng. Phòng kinh doanh chuyển hợp đồng và khối lượng dự án cho phòng kỹ thuật. Bước 2. Thiết kế sản xuất. Với việc sử dụng phần mềm Easy Prisma do Schneider Electric cung cấp, phòng kỹ thuật có thể nhanh chóng đưa ra các bản vẽ thiết kế một cách chính xác tối ưu cho những chi tiết cơ khí của Prisma mà Đạt Vĩnh Tiến cần sản xuất. Bản vẽ sản xuất được chuyển sang phần mềm gia công để lập trình CAD/CAM cho các máy laser Bysonic và các máy cơ khí khác tùy theo yêu cầu kỹ thuật. Bước 3. Gia công cơ khí. Bộ phận cơ khí nhận chương trình gia công từ bộ phận thiết kế và triển khai gia công cơ khí theo các bước sau. Công đoạn cắt laser. Đạt Vĩnh Tiến sử dụng máy laser công nghệ hiện đại với đường cắt chính xác, tốc độ cao. Công đoạn đồ. Đạt Vĩnh Tiến sử dụng máy đồ CNC được lập trình và tự động hóa theo công nghệ Nhật Bản. Công đoạn chấn được lập trình trên màn hình 3D. Các chi tiết được chấn định hình theo bản vẽ bằng máy CNC theo công nghệ châu Âu. Mỗi công đoạn trong quá trình sản xuất đều được kiểm tra chất lượng kỹ càng để phát hiện lỗi sớm và xử lý kịp thời. Bước 4. Xử lý bề mặt và sơn tĩnh điện. Công đoạn tẩy rửa đảm bảo xử lý bề mặt theo đúng quy trình.
sơn tĩnh điện với hệ thống phun sơn và dây chuyền tự động đạt công suất và chất lượng cao. Bước 5. Lắp ráp vỏ tủ và thiết bị. Chi tiết sản phẩm Prisma iPM được chuẩn hóa bằng mã số, giúp dễ dàng trong việc quản lý và lắp ráp tủ điện. Bước 6. Kiểm tra chất lượng. Tủ điện Prisma iPM sau khi được lắp ráp hoàn thiện sẽ được chuyển sang bước kiểm tra trước khi xuất xưởng. Đạt Vĩnh Tiến luôn tuân thủ tuyệt đối quy trình kiểm tra chất lượng theo tiêu chuẩn toàn cầu của Schneider Electric. Bước 7. Đóng gói. Đạt Vĩnh Tiến luôn coi trọng việc đóng gói kỹ lưỡng theo quy cách và yêu cầu từ hãng Schneider Electric nhằm bảo vệ tối đa sản phẩm tủ điện Prisma iPM trong quá trình vận chuyển đến khách hàng. Muốn đi thật nhanh hãy đi một mình, muốn đi thật xa hãy đi cùng nhau. Với sản phẩm tủ điện Prisma iPM do Đạt Vĩnh Tiến sản xuất, chúng tôi sẽ luôn đồng hành cùng với sự phát triển của quý khách hàng để xây dựng tương lai. Công ty Đạt Vĩnh Tiến cam kết và quán triệt tinh thần an toàn hôm nay, vững bền tương lai. An toàn hôm nay, vững bền ngày mai, đó chính là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi đến cho tất cả những khách hàng của mình. Và kính thưa quý vị, thông qua đoạn clip vừa rồi thì chắc chắn là quý vị cũng đã hiểu rõ và chi tiết hơn về quy trình sản xuất tủ điện Prisma iPM tại nhà máy Đạt Vĩnh Tiến. Cùng với đó là những chia sẻ của ông Trương Quốc Hiệp. Và Đạt Vĩnh Tiến của chúng tôi thì luôn luôn tuân thủ tuyệt đối về tiêu chuẩn toàn cầu của Schneider Electric và đảm bảo sản xuất tủ điện Prisma iPM chất lượng, an toàn và vô cùng hiệu quả. Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với phần Question and Answer, hỏi và đáp. Và quý vị nào chúng ta có câu hỏi muốn đặt ra cho chúng tôi thì vui lòng giơ tay và các bạn busy của chúng tôi sẽ xuống tận bàn để đưa cho quý vị microphone. Và đại diện của công ty Đạt Vĩnh Tiến là ông Trương Quốc Hiệp sẽ tận tình giải đáp mọi thắc mắc của tất cả quý vị ạ. Vâng, và xin được mời quý vị nào chúng ta có thắc mắc về quá trình sản xuất hay là về ưu nhược điểm hay bất kỳ một thông tin nào về sản phẩm của chúng tôi thì vui lòng hãy giơ thật cao chiếc tay của mình lên và chúng tôi sẽ xuống tận bàn ạ. Xin được mời những câu hỏi từ phía quý vị ạ. Và chúng tôi rất là mong muốn được lắng nghe những chia sẻ cũng như là những câu hỏi đến từ phía quý vị để nâng cao chất lượng sản phẩm của mình ạ. Đây đánh dấu một cột mốc vô cùng quan trọng của Đạt Vĩnh Tiến. Đạt Vĩnh Tiến đã nỗ lực làm việc không ngừng, luôn luôn tận tâm tới nghề để gặt hái được những thành công như ngày hôm nay. Và chúng tôi xin trân trọng kính mời quý vị có tên sau cùng bước lên để cùng thực hiện nghi thức toasting. Xin được mời ông Lê Văn Ân, giám đốc nhà máy công ty Đạt Vĩnh Tiến. Xin được mời ông Lê Duy Lan, giám đốc kinh doanh công ty Đạt Vĩnh Tiến. Xin được mời ông Võ Văn Hải, trưởng chi nhánh văn phòng Đà Nẵng công ty Đạt Vĩnh Tiến. Xin được mời bà Nguyễn Thị Thu Hằng, trưởng chi nhánh văn phòng Hà Nội. I would like to invite Mr. Yoon Young Kim, Country President, Schneider Electric Việt Nam, Myanmar and Cambodia, come on stage. Xin được mời Mr. Sử Ngọc Danh, Vice President, Master Việt Nam, Myanmar and Cambodia. Và xin được mời bà Nguyễn Thị Thanh Trúc, Product Manager Prisma IPM, Schneider Electric Việt Nam sẽ cùng bước lên để cùng nhau thực hiện nghi thức toasting khai tiệc. Và trong lúc này thì cũng hy vọng là quý vị hãy rót thật đầy những ly nước của mình lên để cùng toasting chúng tôi khai mạc cho đêm tiệc.
chúc mừng sự thành công của Đạt Vĩnh Tiến và sản phẩm tủ điện Prisma